Em chỉ hát bài Người tình trên chiến trận bản quy đời người xuống tình nha chị. Trên chiến trận mời kép song ca cùng bình thường 7475. Tại vì ông ta người đàn ông duy nhất đứng trước mặt tôi mà không tỏ vẻ đắm say hay khiếp sợ, nên tôi nghe như có một chút tình cảm mang mang vừa nhen nhúm mơ trong lòng. Dường như là mình ấy qua giữa hai con người không thù không quán, và chiếc chẳng không đang dự kìa đến đôi ta. Dù sao tôi cũng là tội nhân và tôi đang cúi đầu xót thương cho muôn dân cho thì tôi đâu có quyền à nghĩ đến điều riêng tư à. Tôi với tiểu thơ đã trố sinh ra trong trận chiến căm thù, thì chúng ta có bổn phận riêng mình à, mỗi người một con đường. Tôi về, tôi sẽ
chiều loan thoáng nắng chiều tây hà. Trận chiến chưa tàn ta đã thua. Cố Pháp Sư, ngày trước tôi đâu nghĩ rằng tôi sẽ thua, nào ngờ buồn bã lắm phải không? Buồn mà chi, làm sao giờ nhớ thương, lệ buồn ơi là môi má phai hàng. Không chi hỡi ai, tình xưa như nước trôi qua cầu. Một đời sắc xe buồn thôi đằng xa cách thì thu từ đây. Nửa chút máu hòa thuốc hồi quân đọc, dòng máu của tiếng tình yêu ta luôn tình đôi ta rồi cũng đành vinh biên. Dòng máu này xin trả lại cho ai? Cô Thạc Xuyên ơi, nợ của ông chốt giấy xin chọn đời cất giữ, dù nắng và yêu thương ấy lạnh lùng xa lạ. Xin hãy giữ cho tôi giọt máu tinh khôi nguyên vẹn ở trong ngực. Hay quá chị ơi. Nợ ta dai ta phải trả, tôi chưa rồi xong rồi trả cho tôi. A Khắc Thiên Kiều, ta e sợ rằng ta không trả nổi, rồi nợ sẽ nối tiếp anh khi mà cao dời dời chất chất chồng. Nhưng ít ra máu của tôi và ông đã chảy chung mà dòng, thì không lẽ ông chỉ xem tôi hoàn toàn thù nhân, không chút tình gì với kẻ đã yêu ông. Nếu mai này đất nước có bình yên, nàng về với quê hương, với các vàng sa mạc, ta sẽ nhớ mãi một người con gái nhỏ đã dâng trọn tim yêu khi trận chiến chưa tàn. Hay quá, cảm ơn ca sĩ Sông Ca cùng Bích Phượng.
Cảm ơn chị nha, cảm ơn cả nhà đã ghé vào đường like nha. Chúc ngủ ngon.